Ô này, tại sao mắt của thỏ lại to tướng ra thế kia? Mắt của thỏ to để nhìn ràng nó dễ hơn chứ sao. Ôi, sao môi của thỏ lại hồng hồng đo đo thế kia? Môi của thỏ hồng hồng đỏ đỏ thì để ràng A Chi thương thỏ hơn chứ sao. Thỏ ơi, thế tại sao hai quả đào của thỏ nó lại to thế kia nhỉ? Thế ràng không nhớ gì à? Nhớ lại quán cà phê xưa lúc trước đi. Đi ra đây. Mày mua đào cho tao đi. Xin giỏ cái gì? Em yêu anh, của em xin anh. Cô đi với tôi ấy, xấu mặt tôi nhá. Đúng là đồ ngực đấy. Cô đi. Em yêu anh ơi. Ôi giời. Này, tao xin lỗi. Tao cứ tưởng là tao đang bóp đào của tao. Nhưng mà tao bóp cũng không thấy quả đào đâu thật. Sao mày khóc thế? Vì tao ngực nhỏ mà nó bỏ tao. Tao bắt đền mày đấy, mày đã cướp đi sự trong trắng của tao rồi à. Sao lại bắt đền tao? Thế mày muốn đền cái gì? Đền đào nhà tao. Bọn kinh này ngu nhỉ. Mình bán đào, nó lại bắt đền đào. Này, cho mày, còn lấy thêm không? Không phải đào này. Đi theo tao, mày phải đền đào cho tao. Đền quả đào cơ. Từ. Này, người kinh ơi, trông đào hộ tao nhá. Tao ở bản xuống, tao thật thà lắm. Đừng có ăn đào của tao. Tao đi đền đào cho người này đã nhá. Mày đi đi. Đúng là tao lấy khơi đi. Tao ăn hết. Ôi trời anh. Ôi, thôi đừng ăn của người ta. Tao ngon mà. Ôi, đừng ăn của người ta. Cứ vui và cứ cười vì bà bỏ đến đây rồi. Bác Ngọc Hà xin kính chào quý khách. Dạ, chào chị. Hôm nay em đến đây là có một việc muốn nhờ chị ạ. Em muốn... chị hiểu rồi. Chị có thể giúp đỡ cho em được không ạ? Đơn giản, spa của chị sẽ biến ước mơ của em thành hiện thực. Mời em theo chị vào trong này. Dạ, nhưng mà quan trọng là người này chi chị nhá. Ok. Tao, Giang A Chi. Mời em vào trong này. Giàng ơi, làm thế nào mà gắn được hai quả đào lên người thế? Ngọc Hà làm đấy. Cảm ơn Ngọc Hà nhá. Từ nay trở đi, em đã có thể tự tin dạo bước rồi. Có mới hai quả đào mà còn đắt hơn cả hai gùi đào của tao. Đã thế lại còn gắn cái quần áo đấy. Nhớ giữ quần áo cho tao nhá. Dạ. Để tao còn về bản. Cười cái gì? Nhớ chưa? Tao nhớ rồi. Thế... Thỏ ơi. Hả? Thỏ... có đồng ý làm vợ tao suốt đời không? Thích. Chị có thích thật đấy.
Nhưng mà chàng có đủ sức khỏe để yêu thương em trọn đời không? Cái này không lo. Thỏ đi theo tao. Đi. Đi. Cứ vui và cứ cười vì bà bỏ đến đây rồi. Đi vào đây. Vào đây. Vào hang đi. Nhanh lên. Vào đây, vào đây. Ê. Đây là đâu? Ơ, đây là cửa hàng rượu Tăng Tốc Linh Phương. Ơ, thì đến đây để làm gì? Ơ nhỉ? Ơ, mà còn làm gì nữa? Có rượu Linh Phương Tăng Tốc nhá. Nhạc nào mà tao chả nhảy được với thỏ. Ừ, tin đâu. Bây giờ phải có người thứ ba làm chứng cơ. Có luôn. Chị... Úi dồi. Đây, rượu Tăng Tốc Linh Phương. Đây là ai? Người hay ma mà xuất hiện nhanh thế? Đây là chị Linh Phương Tăng Tốc. Chị Tăng Tốc phụt một cái là có ngay. Rượu Tăng Tốc Linh Phương uống vào chỉ có khổ với khỏe thôi. Thật không ta? Nhưng mà em vẫn chưa tin lắm. Nếu như mà tao uống thật, tao khỏe thật, thò phải chịu trách nhiệm đấy nhá. Hứa đi. Hứa. Con khỏe quá Giang ơi. Giang ơi. Thỏ ơi. Thỏ của anh ơi. Anh đến đây. Ui giời ơi. Nhưng mà quay mặt lại với anh đi. Quay lưng lại với anh như này. Ui giời. Đúng là rượu Linh Phương Tăng Tốc tác dụng ngay tức thời. Quay mặt lại với anh nè. Làm tiếp đi. Đang phê. Làm tiếp đi. Thỏ của tao đâu? Mày là ai? Tao không biết mày. Đi ra đi. Thỏ ơi. Cái thằng tục lồi kia. Bà nhá. Bà là bà biết cái âm mưu sàm sỡ của mày rồi. Nhưng mà bà cứ để nguyên xem mày như nào đấy. Nhưng mà chả làm được cái gì cả. Tụt hết cả hứng rồi. Chị Linh Phương. Cho đây. Em rượu Tăng Tốc đi. Tăng Tốc Linh Phương đây, uống vào cho nó xả. Đang muốn xả luôn đây. Xả luôn. Tăng Tốc hết cỡ luôn đây. Ta quên nhau đã bao lâu rồi, hỡi đêm đêm có hay? Bao giờ buồn hoài vương trên môi mặn đắng. Ta quên nhau đã bao lâu rồi, hỡi đêm sao vẫn mãi đêm dài? Để mình ta với con đi không cần xưa. Đau quá. Đêm hôm qua bỗng nhiên anh nhìn thấy em trong giấc mơ. Mình ngồi cạnh thật lâu bên nhau lặng lẽ. Nàng ơi, bỗng nhiên anh lại thế là thỏ đi mất rồi nàng ơi. Phải chăng khi biết yêu giấc mơ là nơi bắt đầu? Ngày mùa đông xin hãy lặng tiếng rơi để chăn lối em anh về. Ngày mùa đông xin hãy
làm như sao để anh đã quên nhau đã bao lâu rồi hỡi anh có hay ý mà giọt buồn hoài vương trên môi mặn đắng. Quên nhau đã bao lâu rồi hỡi em, sao vẫn mãi đêm dài chỉ mình ta với con tim khô gần già. Là nơi tình yêu bắt đầu. Thỏ, làm vợ tao nhé. Thỏ đồng ý.